Trên trang cá nhân Thế Hệ Đây, nữ diễn viên Diệu Hương vừa bất ngờ đổi mới ảnh đại diện đã lâu bên cạnh gia đình của mình kèm dòng chú thích, trời chợt nhiên đổ mưa to thế bố nhỉ. Dòng trạng thái đầy tâm sự và nhớ nhung tới người phụ thân đã khuất của Diệu Hương mau lẹ gây chú ý. Được biết, bố của nữ diễn viên Thế Hệ qua đời vào ngày 27 tháng 10 vừa qua. Phía dưới phần bình luận, nhiều gamer thủ bè, đồng nghiệp thân thiết như Giang Mai Hương, Hồng Diễm cùng nhiều người hâm mộ đã gửi lời chia buồn và động viên sâu sắc tới nữ diễn viên hoa hồng trên ngực trái. Diệu Hương đau khổ bày tỏ nỗi nhớ nhung khi bố của cô vừa chợt ngột qua đời. Nhiều sao Việt cùng người hâm mộ đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới nữ diễn viên. Hy vọng, Diệu Hương sẽ cố gắng và sớm vượt qua được nỗi đau, mất mát to lớn này.